Jack Mallers, nhân vật đằng sau các biện pháp của El Salvador đối với việc áp dụng BTC. Triều Tiên đã hack được 1,7 tỷ USD tiền điện tử từ các sàn giao dịch. UNXT và Decentraland có kế hoạch tổ chức một tuần lễ thời trang Metaverse. Tỷ phú Mexico đưa ra lời khuyên tài chính rằng nên tránh xa tiền fiat và đầu tư vào Bitcoin. Mời các bạn đến với bản tin chuyển động crypto 24 giờ tối nay. Việc El Salvador hợp pháp hóa tiền kỹ thuật số được coi là một sự kiện lịch sử của thế giới tiền điện tử trong năm nay. Jack Mallers, một trong những nhân vật có ảnh hưởng trong hệ sinh thái, sẽ là nhân vật hoạt động chính đằng sau các biện pháp của quốc gia đối với việc áp dụng BTC. Jack Mallers là một giám đốc điều hành 27 tuổi, đã lọt vào danh sách 30 Under 30 của Forbes năm nay. Hơn thế nữa, anh ấy cũng thành lập Trix, một trong những ứng dụng thanh toán Bitcoin hàng đầu đang được El Salvador áp dụng. Sau các bước đi của chính phủ Salvador, Mallers nhấn mạnh rằng đây là một trong những bước phát triển lớn hơn về kinh tế và các thị trường mới nổi trong 250 năm qua. Mallers cũng đang thực hiện các dự án khác của chính phủ Salvador. Gần đây nhất, anh đã làm việc với quốc gia để thiết kế trái phiếu BTC. Các báo cáo đã tuyên bố rằng Triều Tiên đã hack được 1,7 tỷ USD tiền điện tử từ các sàn giao dịch và các chuyên gia nói rằng Bình Nhưỡng đang tích lũy mã thông báo của mình lâu dài thay vì ngay lập tức hoán đổi chúng lấy tiền mặt. Theo dữ liệu từ công ty phân tích blockchain của Mỹ Chainalysis và Viện Nghiên cứu Chính sách Asan có trụ sở tại Hàn Quốc, các báo cáo giải thích rằng ít nhất 3 trường hợp đáng chú ý của vụ hack sàn giao dịch tiền điện tử có liên quan trực tiếp đến Triều Tiên. Cụ thể là một vụ hack trên nền tảng của Slovenia vào năm 2017, một cuộc đột kích vào năm 2018 ở Indonesia và một vụ hack ở New York vào năm 2020. Các chuyên gia có trụ sở tại Seoul và Washington tuyên bố vào năm 2018 rằng Bình Nhưỡng đã đào tạo một nhóm ít nhất 20 đến 30 chiến binh mạng ưu tú, hướng dẫn họ tấn công các mục tiêu tiền điện tử của phương Tây và đồng minh của phương Tây mà không bị trừng phạt. Nhưng trong khi một số cáo buộc Triều Tiên sử dụng các quỹ tiền điện tử được cho là không có lợi của mình để thanh toán cho các chương trình vũ khí, tuy nhiên Triều Tiên được cho là không sẵn sàng để ngồi trên kho tiền điện tử của mình mãi mãi, với các chuyên gia ở Hàn Quốc tuyên bố rằng thách thức cuối cùng mà tin tặc Triều Tiên phải đối mặt là thanh lý các tập tin tiền điện tử bị đánh cắp. Jasmine Technology Solutions là một công ty tập trung vào viễn thông, được thành lập vào những năm 1990. Vào tháng 7 năm nay, họ tuyên bố rằng sẽ sớm nhắm mục tiêu vào lĩnh vực kinh doanh khai thác tiền điện tử. Ban đầu mọi người chỉ nghĩ thông báo này khá là bình thường, nhưng đến khi nhìn thấy biểu đồ cổ phiếu của công ty, họ chắc chắn phải suy nghĩ lại. Nhờ sự thay đổi này, giá cổ phiếu của Jasmine Technology Solutions đã tăng vọt, vượt qua mức tăng trưởng 6.700% so với cùng kỳ năm trước. Tất cả là nhờ sự kỳ diệu của Bitcoin. Jasmine Technology Solutions bắt đầu năm với mức giá ổn định là 2 USD trên cổ phiếu. Tính đến hôm nay, mỗi cổ phiếu đang giao dịch ở mức 132.5 USD, đạt mức ATH là 150 USD vào ngày 15 tháng 12. Kỳ vọng của Jasmine Technology Solutions rất cao. Trang web của họ tuyên bố rằng công ty dự định xây dựng trang trại khai thác Bitcoin lớn nhất ở Thái Lan. Họ kỳ vọng sẽ điều hành hoạt động khai thác tiền điện tử trở nên nổi bật ở Đông Nam Á trước năm 2024. Đây không phải là công ty duy nhất chuyển sang mô hình xoay quanh tiền điện tử. Ví dụ nổi bật nhất trong hệ sinh thái tiền điện tử là MicroStrategy, một công ty phần mềm đám mây được đánh giá cao sau chiến lược mua Bitcoin tích cực do giám đốc điều hành Michael Saylor thúc đẩy. Trong một thông báo hôm thứ Hai, Binance cho biết CBB là cơ quan quản lý đầu tiên ở khu vực Trung Đông Bắc Phi MENA đã cấp phê duyệt về nguyên tắc cho một thực thể Binance. Mặc dù đã có sự chấp thuận về mặt nguyên tắc từ CBB, nhưng sàn giao dịch vẫn phải trải qua quá trình đăng ký đầy đủ. Abdullah Haji, giám đốc cấp phép của CBB, xác nhận rằng một khi Binance hoàn thành các yêu cầu thành lập, việc cấp phép là vấn đề về thủ tục. Theo Haji, Vương quốc Bahrain là địa điểm hoàn hảo để Binance đặt trụ sở chính tại khu vực MENA. Chang Pengzhao, người sáng lập và giám đốc điều hành của Binance cho biết, sự công nhận và chấp thuận từ các cơ quan quản lý quốc gia là điều cần thiết để xây dựng niềm tin vào tiền điện tử và blockchain và giúp cải thiện hơn nữa việc áp dụng hàng loạt. Thị trường sang trọng UNXT được xây dựng trên mạng Polygon và Decentraland, một nền tảng thực tế ảo được xây dựng trên Ethereum, có kế hoạch tổ chức một tuần lễ thời trang với các buổi trình diễn catwalk, cửa hàng bật lên và các bữa tiệc sau đó vào tháng 3. Chương trình sẽ cho phép người dùng xem thời trang trong môi trường ảo và mua trang phục cho hình đại diện trực tuyến của họ. Trong một tweet vào Chủ nhật, Decentraland đã kêu gọi các nhà thiết kế, thương hiệu và tín đồ thời trang chuẩn bị sẵn sàng các bộ sưu tập ảo của họ để trình làng trong Metaverse. Mối quan tâm đến Metaverse, một
Môi trường được tạo ra bởi sự hội tụ của thế giới ảo, thực tế tăng cường và các dịch vụ Internet đã bùng nổ trong những tháng gần đây. Bằng cách cung cấp trải nghiệm ảo tập thể, nó đã mang lại cơ hội mới cho người sáng tạo, người chơi và nghệ sĩ. Billy Markus, người đã đồng tạo ra Dogecoin như một trò đùa vào năm 2013, vừa tiết lộ số tiền mình nắm giữ. Anh ta cho biết anh ta sở hữu khoảng 220.000 Doge, trị giá khoảng 42.000 đô la theo giá hiện nay. Markus Shibetoshi Nakamoto trên Twitter cũng làm rõ vai trò hiện tại của anh ấy trong không gian Dogecoin. Anh ấy nói rằng sẽ không làm việc trong dự án nữa, mà chỉ đơn giản là một thành viên cộng đồng. Tuy nhiên, điều đó không có nghĩa là anh ấy không ủng hộ. Động thái này của Markus khác với người sáng tạo đối tác của anh ấy là Jackson Palmer, người đã nhiều lần thể hiện sự ghê tởm với cả Dogecoin và tiền điện tử. Vào tháng 7, ông nói rằng toàn bộ không gian khuếch đại những khía cạnh tồi tệ nhất của chủ nghĩa tư bản, làm giàu thêm cho những nhân vật giàu có trong khi cho phép họ trốn thuế một cách bất công. Tỷ phú Mexico Ricardo Salinas Pliego gần đây đã khuyến khích những người theo dõi trên Twitter rằng hãy tránh xa tiền pháp định và đầu tư vào Bitcoin. Salinas nói trong một video bằng tiếng Tây Ban Nha được đăng trên Twitter vào ngày 24 tháng 12, đồng đô la, đồng euro, đồng yên, đồng peso, tất cả đều là một câu chuyện giống nhau. Đó là giấy tờ dối trá và các ngân hàng trung ương đang sản xuất ra nhiều tiền hơn bao giờ hết. Hãy đầu tư vào Bitcoin. Đây không phải là lần đầu tiên Salinas, tỷ phú giàu thứ 3 Mexico theo Forbes, thúc đẩy việc sử dụng Bitcoin. Salinas đã tweet vào ngày 16 tháng 12 rằng nhà bán lẻ Grupo Electra, một trong những công ty thuộc tập đoàn Grupo Salinas của ông, sẽ chấp nhận thanh toán bằng Bitcoin. Huấn luyện viên, cựu đội trưởng Chelsea và là cựu cầu thủ bóng đá người Anh John Terry đã cập nhật ảnh đại diện Twitter của mình thành ảnh NFT. Terry phối hợp với câu lạc bộ Ape Kids để giới thiệu về bộ sưu tập NFT dành cho trẻ em. Bộ sưu tập NFT Ape Kids Club bao gồm 9.999 vượn con. Được biết đây là NFT dành cho trẻ em. Terry tiết lộ rằng anh ấy đã mua Bored Ape đầu tiên của mình vào tuần trước. Việc quảng bá NFT của Terry đã nhận được nhiều phản ứng, chủ yếu là tiêu cực đến từ người hâm mộ của anh ấy. Với nhiều người chỉ trích anh ấy vì đã quảng bá cho mốt tiền điện tử mới nhất NFT. Một số người dùng Twitter đã nói đùa rằng tài khoản của Terry đã bị tấn công. Tuy nhiên, vẫn có những người hân hoan chào đón Terry đến với thế giới NFT. Ngoài Terry, đã có rất nhiều người nổi tiếng tham gia vào không gian NFT, chẳng hạn như Snoop Dogg, Jay-Z, Jordan Belfort, Marshmello và Curtis McDowell cũng đã khoe NFT của mình trên Twitter. Sau đây là một số tin vắn đáng chú ý trong ngày. Theo một cảnh báo do công ty bảo mật blockchain Pixel đưa ra, Snowflake Floki, một bản nhái của đồng meme Floki Inu, chính là một trò lừa đảo honeypot. Trò giả mạo này bẫy người dùng mua mã thông báo trong khi vô hiệu hóa khả năng bán chúng. Tiền của người mua thực sự bị mắc kẹt trong hợp đồng vì tất cả các lần rút tiền đều bị ngắt kết nối. Thông thường, những kẻ lừa đảo đưa vào danh sách đen tất cả các ví khác ngoài ví của chúng. Nhờ quỹ Cirrus và sự ra mắt của tiện ích mở rộng Google Chrome, mọi người trên khắp thế giới có thể tự mình kiểm soát và kiếm tiền từ dữ liệu của họ. Tất cả trong khi được thanh toán bằng tiền điện tử thông qua mã thông báo Cirrus. Phiên bản đầu tiên của tiện ích mở rộng trình duyệt Cirrus hiện có trong cửa hàng Chrome trực tuyến. Tất cả những gì người dùng phải làm là vào cài đặt của tiện ích mở rộng và bật tính năng kiếm, trong khi cấp cho tiện ích mở rộng quyền truy cập vào dữ liệu vị trí. Nó khá là nhiều. Ozzy Osbourne đã trở thành một nhạc sĩ mới nhất tạo ra bước đột phá vào ngành công nghiệp tiền điện tử với sự ra mắt của CryptoBuzz, một bộ sưu tập gồm 9.666 NFT lấy cảm hứng từ khoảnh khắc lịch sử của ông khi cắt chết một con đơn ngay trong buổi biểu diễn của chính mình với hơn 5.000 khán giả chứng kiến. Ozzy đã dành khá nhiều công sức cho bộ sưu tập do chính tay ông ấy tạo ra. Charlie Hoskinson, giám đốc điều hành của nhà phát triển Cardano Input Output, đã nói về những cạm bẫy của tài chính phi tập trung. Ông cho rằng nhiều người dùng vô cùng mệt mỏi với chất lượng sản xuất thấp của các ứng dụng trong hệ sinh thái DeFi. Ông cho biết thêm rằng thiệt hại từ các vụ lừa đảo và hack chủ yếu diễn ra trong không gian Ethereum đã vượt 10,5 tỷ đô la vào năm 2021. Tỷ phú tiền điện tử tuyên bố Cardano sẽ có thể khắc phục điều này bằng cách tạo ra một bộ tiêu chuẩn cụ thể cho DeFi để loại bỏ các ứng dụng kém chất lượng. Thị trường tiền số chiều nay đã bắt đầu điều chỉnh nhẹ khi vốn hóa toàn cầu vào lúc 17 giờ lùi về mức 2.45 nghìn tỷ đô la, giảm 2,3% so với cùng giờ ngày hôm qua. Bitcoin cũng mất gần 3% giá trị, đang giao dịch ở mức 49.393 đô la. Ethereum dao động ở mức 3.918 đô la, điều chỉnh 3,3%. Binance Coin là 551 đô la. CryptoLeaks VN xin cảm ơn nhà tài trợ CRVN Capital cùng với quý vị khán giả đã đồng hành cùng chúng tôi trong suốt thời gian qua. CryptoLeaks VN xin chào và hẹn gặp lại.